Thêm 30 ca nhiễm Covid-19 ở 6 tỉnh thành. Bệnh nhân lớn tuổi nhất 100 tuổi. Tính đến 18 giờ ngày 2 tháng 8, thì Việt Nam đã ghi nhận thêm 30 ca nhiễm virus Covid-19 và nâng tổng số bệnh nhân trên cả nước lên là 620 trường hợp. Theo bản tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch Covid-19, tính đến 18 giờ chiều nay ngày 2 tháng 8, thì cả nước đã có thêm 30 ca nhiễm virus Covid-19. Và trong đó thì ghi nhận trên địa bàn Đà Nẵng là 16 ca, Quảng Nam là 9 ca, Đắk Lắk 2 ca, Đồng Nai 1 ca, Khánh Hòa 1 ca và Hà Nam 1 ca. Bệnh nhân 593 là bệnh nhân nam 75 tuổi ở thành phố Hội An, Quảng Nam. Tháng 7 thì bệnh nhân thăm vợ điều trị ở khoa nội thận nội tiết Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng. Các bệnh 594 là bệnh nhân nữ 68 tuổi ở thành phố Hội An, Quảng Nam. Ngày 14 và ngày 20 tháng 7 thì bệnh nhân chăm sóc con gái tại khoa nội tổng hợp Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng. Các bệnh 595 là bệnh nhân nữ 50 tuổi ở thành phố Biên Hòa, Đồng Nai. Ngày 19 tháng 7 thì bệnh nhân tới Bệnh viện Đà Nẵng thăm bố và tiếp xúc với bệnh nhân 510. Từ 20 đến 25 tháng 7 thì bệnh nhân 595 và bệnh nhân 510 thay nhau chăm sóc bố tại Bệnh viện Đà Nẵng. Bệnh nhân 596 là bệnh nhân nữ 23 tuổi ở Thăng Bình, Quảng Nam. Bệnh nhân là nhân viên y tế phòng khám tư. Các ngày 14, 15 đến ngày 19 thì bệnh nhân vào khoa ngoại chấn thương bệnh thần kinh Bệnh viện C Đà Nẵng để thăm người bệnh. Các bệnh 597 là bệnh nhân nam 39 tuổi ở Thăng Bình, Quảng Nam. Bệnh nhân là con và sống cùng nhà với bệnh nhân 522 và 523. Bệnh nhân 598 là bệnh nhân nữ 8 tuổi ở Thăng Bình, Quảng Nam. Bệnh nhân là cháu nội của bệnh nhân 522, 523 và là con của bệnh nhân 597 và thường xuyên tiếp xúc với nhau. Các bệnh 599 là bệnh nhân nữ 9 tuổi ở Thăng Bình, Quảng Nam. Các bệnh 600 là bệnh nhân nữ 7 tuổi ở Thăng Bình, Quảng Nam. Bệnh nhân 599 và 600 là cháu ngoại của bệnh nhân 522 và 523, là con của bệnh nhân 564 và thường xuyên tiếp xúc với nhau. Bệnh nhân 601 là bệnh nhân nữ thường trú ở quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh, tạm trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk. Bệnh nhân 602 là bệnh nhân nam 14 tuổi ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Trong tháng 7 thì bệnh nhân 601 và 602 có đến thành phố Đà Nẵng và tham dự tiệc cưới tại trung tâm For You Place, chính là nơi ghi nhận trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2. Bệnh nhân 603 là bệnh nhân nam 21 tuổi ở Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh, là du học sinh California, Mỹ. Ngày 30 tháng 7 thì bệnh nhân từ Mỹ nhập cảnh tại sân bay Cam Ranh, Khánh Hòa trên chuyến bay VN319 và đã được cách ly tập trung ngay sau khi nhập cảnh. Hiện tại thì được cách ly và điều trị tại Bệnh viện nhiệt đới Khánh Hòa. Các ca bệnh từ 604 đến 619 là các bệnh nhân được ghi nhận trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, đã được các đơn vị y tế trên Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện Sa Định, Bệnh viện 199, Trung tâm Y tế Cẩm Lệ, Liên Chiểu, Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn, Thanh Khê lấy mẫu gửi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng xét nghiệm ngày 2 tháng 8. Bệnh nhân 620 là bệnh nhân nữ 44 tuổi ở Phú Lý, Hà Nam. Ngày 17 đến ngày 25 tháng 7 thì có vào thành phố Đà Nẵng làm quán ăn gần Bệnh viện Đà Nẵng. Ca tử vong thứ 6 ở Việt Nam vì Covid-19, bệnh nhân 429 bị suy tim cấp trên nền bệnh lý nặng và mắc Covid-19. Tối ngày 2 tháng 8 thì Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, trưởng bộ phận thường trực đặc biệt chống dịch Covid-19 của Bộ Y tế tại thành phố Đà Nẵng đã thông tin về trường hợp tử vong thứ 6 tại Việt Nam. Bệnh nhân 429 là nữ 53 tuổi. Bà này có tiền sử suy tim, suy thận mạn 5,5 năm, đái tháo đường tuyết 2. Từ ngày 19 đến ngày 30 tháng 7 thì bà điều trị tại khoa nội thận Bệnh viện Đà Nẵng chạy thận tuần 3 lần. Ngày 27 tháng 7 thì bệnh nhân xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 và được chuyển sang khoa Y Bệnh viện nhiệt đới của Bệnh viện Đà Nẵng lúc 23 giờ 30 cùng ngày. Ngày 31 tháng 7 thì bà này tỉnh và thở oxy qua kính. Đến 1 giờ sáng ngày 1 tháng 8 bà tỉnh và khó thở. Đến 12 giờ 30 thì bà suy hô hấp, phải đặt nội khí quản cấp cứu. 9 giờ sáng ngày 2 tháng 8 thì bệnh nhân lọc máu liên tục và thở máy. Đến 16 giờ mạnh chậm và đe dọa ngưng tim. 30 phút sau thì hồi sức thất bại. Bà tử vong do suy tim cấp, nhồi máu cơ tim, suy thận mạn, đái tháo đường tuyết 2 và Covid-19. Đến nay thì Việt Nam đã ghi nhận 6 trường hợp nhiễm Covid-19 tử vong, phần lớn đều là người cao tuổi và có nhiều bệnh lý nền. Trước đó vào chiều 31 tháng 7 thì Bộ Y tế xác nhận bệnh nhân 428 70 tuổi ở Quảng Nam là ca bệnh Covid-19 đầu tiên tại nước ta tử vong do nhồi máu cơ tim trên nền bệnh lý nặng. Bệnh nhân 437 61 tuổi ở Đà Nẵng cũng không qua khỏi do sốc nhiễm trùng trên nền bệnh lý nặng. Bệnh nhân 499 68 tuổi ở Đà Nẵng
tử vong lúc 4 giờ 55 phút sáng ngày 1 tháng 8 tại Bệnh viện Ung bướu Đà Nẵng do ung thư máu ác tính và không đáp ứng hóa chất giai đoạn cuối và viêm phổi nặng. Bệnh nhân nam 24, 86 tuổi ở Quảng Nam tử vong do choáng nhiễm trùng, nhiễm độc, suy hô hấp cấp, không hồi phục trên nền bệnh suy đa tạng nhiễm Covid-19. Bệnh nhân 475 là nữ 83 tuổi tử vong do hội chứng mạch, vành cấp, viêm túi mật, thoái hóa đa khớp, tăng huyết áp và Covid-19. Lịch trình 9 ca Covid-19 mới ở Quảng Nam: bay từ thành phố Hồ Chí Minh về quê dự đám tang, ăn đám giỗ, đi chợ và hát karaoke. Chiều ngày 2 tháng 8 thì Sở Y tế tỉnh Quảng Nam đã thông tin về kết quả điều tra, giám sát và lịch trình của 9 trường hợp bệnh nhân mắc Covid-19 trên địa bàn vừa được công bố vào chiều ngày hôm nay ngày 2 tháng 8. Bệnh nhân 591 là nữ sinh năm 1957, trú ở thôn Lang Châu Nam, xã Duy Phước, Duy Xuyên, Quảng Nam. Ngày 18 tháng 7 thì từ thành phố Hồ Chí Minh về sân bay Đà Nẵng lúc 17 giờ. Sau đó thì di chuyển về dự đám tang của cha tại địa chỉ Hòa Tiến, Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng. Đến 18 giờ thì về nhà tại địa chỉ Lang Châu Nam, Duy Phước, Duy Xuyên. Sáng ngày 19 tháng 7 thì lại ra đám tang và đến 17 giờ cùng ngày thì có tiếp xúc trực tiếp với bệnh nhân 456 và 20 giờ thì bệnh nhân 456 rời đám tang. Bản thân thì ở lại đám tang và tiếp xúc với rất nhiều người. 5 giờ ngày 20 tháng 7 thì tiếp tục tiếp xúc với bệnh nhân 456. Đến 12 giờ thì bệnh nhân 456 ra về. Thời điểm này thì bản thân tiếp xúc với rất nhiều người, trong đó có chồng và con. Chồng là TTG, con là TDK và TQB. 8 giờ ngày 21 tháng 7 thì bệnh nhân này uống cà phê ở quán Thanh Vân, Lang Châu Lam cùng với hàng xóm gồm có vợ chồng chị L, anh Quy, T, P, TB và HN. Từ ngày 22 tháng 7 đến ngày 25 tháng 7 thì ở nhà và bệnh nhân này không đi đâu hay là tiếp xúc với hàng xóm. 8 giờ ngày 23 tháng 7 thì đến Ủy ban Nhân dân xã nhận tiền thương binh liệt sĩ và ngồi chờ 30 phút sau đó thì nhận tiền. 9 giờ ngày 26 tháng 7 thì bệnh nhân có biểu hiện sốt nên đã đến Bệnh viện Bình An thị trấn Nam Phước để khám bệnh và được hướng dẫn chụp phim, xét nghiệm máu, siêu âm, sau đó nhìn nhận thuốc và về nhà. Chiều cùng ngày thì đến tiệm tạp hóa 6 Ngát ở chợ Nam Phước mua nhu yếu phẩm và trong chiều thì có người em tên là Su đến thăm. 12 giờ ngày 22 tháng 7 thì bệnh nhân này gội đầu ở quán Nga, Lang Châu Nam, Duy Phước. Chiều cùng ngày thì hát karaoke tại nhà vợ chồng chị L và anh Quy. Ngày 28 tháng 7 thì bệnh nhân ở tại nhà. 16 giờ ngày 29 tháng 7 thì bệnh nhân đến nhà ông Lý ở Duy Phước để được khám bệnh. Sau đó thì về nhà và có chị dâu là TT và hai cháu ngoại của bà T, cháu chồng của TTM đến thăm. Tối ngày 29 tháng 7 thì bệnh nhân ở tại nhà và người nhà lên chốt kiểm dịch số 2 Duy Khuyên báo cáo về tình hình. Ngày 30 tháng 7 thì bệnh nhân ở tại nhà. Chiều ngày 30 tháng 7 thì được đưa đi cách ly tại Trung tâm Y tế Duy Xuyên và được lấy mẫu xét nghiệm. Đến tối ngày 31 tháng 7 thì được đưa xuống khu cách ly tập trung ở khách sạn Mỹ Sơn. Tình trạng bệnh nhân hiện tại thì tỉnh táo và tiếp xúc tốt. Bệnh nhân 592 là nữ, sinh năm 1920, trú ở thôn Nam Thành, Duy Trung, Duy Xuyên, Quảng Nam. 7 giờ ngày 2 tháng 7 thì vào khoa cấp cứu Bệnh viện Bình An. Bệnh nhân 524 có thời gian điều trị tại bệnh viện và có điều là bệnh nhân 524 cũng có thời gian điều trị tại bệnh viện này vào ngày 18 tháng 7 ở khoa cấp cứu. Ngày 19 đến ngày 21 tháng 7 thì ở phòng 505 khoa nội. Ngày 22 đến ngày 23 tháng 4 thì ở phòng 204 khoa Đông y. Ngày 24 tháng 7 thì ở phòng 507 khoa nội. Còn bệnh nhân 592 thì 9 giờ đi chụp phim, siêu âm, xét nghiệm và được nhập viện tại khoa nội phòng 508 và tiếp xúc với HTH và có cháu gái đến thăm. Ngày 23 tháng 7 thì bệnh nhân 592 ở tại bệnh phòng có tiếp xúc với HTB. 14 giờ ngày 24 tháng 7 thì bệnh nhân này được chuyển qua phòng 505. Ngày 25 đến ngày 26 tháng 7 thì bệnh nhân ở tại phòng và không được đi đâu và không rõ tiếp xúc với ai. Ngày 27 tháng 7 thì bệnh nhân được xuất viện trở về nhà. Và từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 7 thì bệnh nhân ở tại nhà và không đi đâu. Và trong thời gian này thì có bà Năm được đến thăm bệnh nhân. 11 giờ ngày 30 tháng 7 thì bà đưa con trai là Hồ Văn Ly đưa vào khoa cấp cứu Trung tâm Y tế Duy Xuyên. Sau đó thì 11 giờ 45 được chuyển ra Bệnh viện Đa khoa khu vực Quảng Nam bằng xe cấp cứu. Và tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Quảng Nam thì được lấy mẫu xét nghiệm. Bệnh nhân 593 là nam, sinh năm 1945, trú tại đường Trương Minh Hùng, khối Thịnh Mỹ, phường Cẩm An, thành phố Hội An, Quảng Nam. Đầu tháng 7 thì bệnh nhân được con đưa ra thăm vợ tại phòng 607 khoa nội thận nội tiết, Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng. Sau đó thì được con trở về nhà bằng xe máy. Và lịch trình thường ngày của bệnh nhân
Buổi sáng thì sẽ tắm biển tại bãi Tân Mỹ, trưa và tối ăn cơm tại nhà cùng với gia đình. Các thành viên trong gia đình thì đã được đưa đi cách ly. Bệnh nhân thỉnh thoảng đến quán cà phê của anh Hát để thăm và nói chuyện. Anh Hát cũng đã được đưa đi cách ly. Ngày 23 tháng 7 thì bệnh nhân được con đưa đến bệnh viện Hội An bằng xe máy để làm xét nghiệm máu. Ngày 24 đến ngày 26 tháng 7 thì bệnh nhân ở nhà và tiếp vài người khách đến thăm, gồm có ông TH, ông H và ông TH. Ngày 26 tháng 7 thì bệnh nhân lại được con trở đến nhà ông D ở Cẩm Hà bàn việc làm mộ. Từ ngày 26 đến ngày 29 tháng 7 thì ông ở nhà lo tang vợ, và trong quá trình thì có tiếp xúc với ông L ở Cẩm Châu và hai sư cô ở thị xã Ngọc Châu, sư N và sư D. Ngày 30 tháng 7 thì bệnh nhân được đưa đi cách ly tại trường Thủy Lợi. Hiện tại thì ghi nhận bệnh nhân có sốt nhẹ và rất mệt mỏi. Bệnh nhân có bệnh nền đái tháo đường và tăng huyết áp. Bệnh nhân 594 là nữ, sinh năm 1952, trú ở thôn Phước Trung, xã Cẩm Kim, thành phố Hội An. Khoảng 9 giờ đến 10 giờ sáng ngày 14 tháng 7 thì đi xe buýt từ Hội An ra Đà Nẵng chăm con gái tại tầng 3 khu G, khoa nội tổng hợp, khu yêu cầu Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng. Ngày 16 tháng 7 thì bệnh nhân đi xe buýt về trở lại Hội An. Ngày 17 đến ngày 19 tháng 7 thì bệnh nhân ở tại nhà và có đến nhà cô em gái tên là X để nói chuyện khoảng 15 phút. Ngày 20 tháng 7 thì bệnh nhân đi xe buýt ra lại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng để về chăm con gái. Trưa ngày 22 tháng 7 thì đi xe buýt trở về Hội An. Và trong thời gian ở tại bệnh viện thì có di chuyển đi lại mua thức ăn đối diện cổng bệnh viện đường Hải Phòng và không nói chuyện với những người khác trong phòng bệnh, do tất cả đều sốt nên ngại không giao tiếp. Từ ngày 22 tháng 7 thì sau khi bệnh viện về trở lại nhà thì bệnh nhân có biểu hiện mệt mỏi, đau lưng và có dấu hiệu của cảm cúm. Và những ngày sau thì bệnh nhân chỉ ở nhà ít giao tiếp và có đến sửa xe đạp tại nhà bà con ở Bà Kính cùng thôn. Ngày 31 tháng 7 thì bệnh nhân được con dâu đưa đi khám tại trạm y tế xã Cẩm Kim và được cách ly từ ngày 31 tháng 7 tại trường Thủy Lợi. Bệnh nhân 596 là nữ, sinh năm 1997, trú ở thôn Vĩnh Xuân, xã Bình Trung, Thăng Bình, Quảng Nam. Nghề nghiệp là nhân viên y tế phòng khám tư. Bệnh nhân hàng ngày thì làm việc tại một phòng khám tư trên đường Đống Đa, phường Thạch Tha, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng. Bệnh nhân ở trọ tại Nguyễn Hoàng, phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng. Các ngày từ 14, ngày 16, ngày 17, ngày 19 thì bệnh nhân có vào khoa ngoại chấn thương thần kinh, Bệnh viện C Đà Nẵng để thăm người bệnh. Tối ngày 21 tháng 7 thì bệnh nhân về quê tại thôn Vĩnh Xuân, xã Bình Trung, Thăng Bình, Quảng Nam. Sáng 22 tháng 7 thì bệnh nhân đi ăn đám giỗ tại nhà ông ngoại ở Kế Xuyên 1, Bình Trung, Thăng Bình, Quảng Nam. Chiều ngày 22 tháng 7 thì bệnh nhân có đi biển tại xã Bình Nam, Thăng Bình. Sáng ngày 23 tháng 7 thì bệnh nhân có đi chợ Kể Xuyên, Bình Trung. Và bệnh nhân có ghé một shop quần áo tên là Trang tại chợ và bệnh nhân có đeo khẩu trang khi đi chợ. Và đến chiều ngày 23 tháng 7 thì bệnh nhân trở về thành phố Đà Nẵng và đi làm việc một cách bình thường. Chiều ngày 26 tháng 7 thì bệnh nhân trở về quê tại thôn Vĩnh Xuân, xã Bình Trung, Thăng Bình, Quảng Nam. Bệnh nhân tự cách ly tại nhà. Sáng ngày 28 tháng 7 thì bệnh nhân tới trung tâm y tế xã Bình Trung để khai báo y tế. Sau đó thì có vào điện máy xanh xã Bình Trung để nộp tiền điện. Và trong thời gian này thì bệnh nhân có đeo 2 khẩu trang. Sau đó thì về nhà và tự cách ly tại nhà. Đến sáng ngày 30 tháng 7 thì bệnh nhân có sốt trên 37 độ 5 và khám tại khu khám bệnh dành cho người về từ Đà Nẵng, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam và tình trạng sức khỏe ổn định. Sau đó thì bệnh nhân về lại nhà và trên đường về nhà thì có ghé thuốc thầy không nhớ tên, địa chỉ giao giữa Phan Chu Trinh và Huỳnh Thúc Kháng ở Tam Kỳ, về nhà tự cách ly và theo dõi sức khỏe. Đến chiều ngày 30 tháng 7 thì bệnh nhân có triệu chứng sốt cao trên 38 độ nên bệnh nhân đã vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam nhập viện và được lấy mẫu xét nghiệm ngày 31 tháng 7. Tình trạng bệnh nhân hiện tại thì sức khỏe ổn định. Bệnh nhân 597 là nam, sinh năm 1981, trú tại khu Lưu Minh, khu phố 5, thị trấn Hà Lam, Thăng Bình, Quảng Nam. Nghề nghiệp là kinh doanh quán cà phê tại nhà. Bệnh nhân chính là con của bệnh nhân 522 và 523, sống cùng nhà với hai bệnh nhân này. Thời gian từ mùng 9 tháng 7 đến 22 tháng 7 thì bệnh nhân hàng ngày ra khoa thận nội tiết Bệnh viện Đà Nẵng chăm sóc bố là bệnh nhân 522, sáng ra Đà Nẵng, chiều lại về Quảng Nam. Và từ ngày 22 đến ngày 29 tháng 7 thì bệnh nhân chỉ ở nhà chăm sóc bố là bệnh nhân 522. Hàng ngày thì bệnh nhân đi chợ tại khu chợ ngã tư Hà Nam, phía trên nền xanh đèn đỏ, ngã tư thị trấn Lam Hà khoảng 500 m. Bệnh nhân có quán cà phê riêng, nhưng trong thời gian này thì bệnh nhân không có trực tiếp có mặt tại quán để bán cà phê. Ngày 31 tháng 7 thì bệnh nhân đã cách ly tại khu cách ly tập trung ở trạm y tế Hà Nam và lấy mẫu xét nghiệm. Bệnh nhân 599 là nữ, sinh năm 2011, trú ở khu Lưu Minh, khu phố 5, thị trấn Hà Lam, Thăng Bình, Quảng Nam. Bệnh nhân là cháu ngoại của bệnh nhân 522 và 523, là con ruột của bệnh nhân 564 và sống cùng nhà với nhau. Hàng ngày thì bệnh nhân này chỉ chơi tại nhà, không đi đâu
và thường xuyên tiếp xúc với năm 22, năm 23 và năm 64. Ngày 31 tháng 7 thì bệnh nhân đã tiến hành cách ly tại khu cách ly tập trung Trung tâm Y tế Hà Nam và lấy mẫu xét nghiệm. Tình trạng sức khỏe của bệnh nhân hiện tại thì sức khỏe bình thường và ổn định. Bệnh nhân 600 là nữ, sinh năm 2013, trú ở khu Lưu Minh, khu phố 5, thị trấn Hà Nam, Thăng Bình, Quảng Nam. Bệnh nhân là cháu ngoại của bệnh nhân năm 22, năm 23 và là con ruột của bệnh nhân năm 64 và sống cùng nhà với nhau. Hàng ngày thì bệnh nhân cũng chỉ chơi tại nhà, không đi đâu và thường xuyên tiếp xúc với năm 22, năm 23 và năm 24. Ngày 31 tháng 7 thì bệnh nhân đã tiến hành cách ly tại khu cách ly tập trung Trung tâm Y tế Hà Nam và lấy mẫu xét nghiệm. Tình trạng sức khỏe của bệnh nhân hiện tại thì sức khỏe bình thường và ổn định.